Xin chào các bạn. Mới đây, vào ngày 19 tháng 5 năm 2024, Tổng thống Iran là Ebrahim Raisi gặp tai nạn máy bay và qua đời. Sự cố này xuất hiện nhiều đồn đoán cho rằng ông này có thể đã bị Mỹ hoặc Israel ám sát. Vậy Tổng thống Iran là vị trí có quyền lực lớn đến mức nào và sự thật đằng sau vụ tai nạn máy bay kia là gì? Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu về chủ đề này nhé. Vừa Cộng hòa vừa Hồi giáo. Trong nửa sau thế kỷ 20, nền kinh tế của Iran phát triển nhanh chóng với phong trào Tây hóa do nhà vua Shah Mohammad Reza Pahlavi dẫn đầu. Từ năm 1963 đến năm 1977, nước này có tốc độ tăng trưởng trung bình hàng năm là 10,5% và là một trong những nền kinh tế phát triển nhanh nhất thế giới. Bên cạnh dầu mỏ, Iran cũng nỗ lực đa dạng hóa các sản phẩm xuất khẩu như là quần áo, máy móc và ô tô. Tuy nhiên, chế độ của Shah bị cáo buộc áp bức, tàn bạo, tham nhũng và xa hoa. Đồng thời, các chính sách Tây hóa và mối quan hệ thân thiết với Mỹ cũng làm cho nhiều chức sắc tôn giáo bất mãn. Vào năm 1978, căng thẳng lên đến đỉnh điểm với tình trạng bất ổn lan rộng và các cuộc biểu tình ngày càng rầm rộ. Cuối cùng thì cuộc cách mạng Hồi giáo đã nổ ra, lật đổ chế độ quân chủ và buộc nhà vua phải lưu vong. Thông qua một cuộc bỏ phiếu vào năm 1979, nhà nước Hoàng gia Iran trở thành Cộng hòa Hồi giáo Iran. Từ đây, xứ sở Ba Tư trở thành một chế độ thần quyền của người Shia. Và cùng năm đó, ông Ruhollah Khomeini được bầu làm lãnh tụ tối cao đầu tiên của đất nước và là người có tiếng nói cuối cùng về mọi vấn đề của quốc gia. Đúng như tên gọi Cộng hòa Hồi giáo Iran, hiến pháp của nước này có sự pha trộn giữa chế độ thần quyền Hồi giáo với các nguyên tắc dân chủ. Cụ thể, lãnh tụ tối cao là người đứng đầu đất nước phải là một giáo sĩ Hồi giáo Shia cấp cao. Vị trí này nắm giữ quyền lực quan trọng đối với việc điều hành quốc gia. Đây là người có thẩm quyền chính trị và tôn giáo cao nhất, trong khi Tổng thống Iran là người đứng đầu quốc hội và được lựa chọn thông qua một cuộc bầu cử dân chủ diễn ra 4 năm một lần. Hiện nay, Iran duy trì một quốc hội đơn viện với tên gọi chính thức là Hội đồng Tư vấn Hồi giáo. Cơ quan này bao gồm 290 nghị sĩ, trong đó có 5 ghế dành cho các nhóm thiểu số, cụ thể là 2 ghế cho người Armenia, còn người Assyria, người Do Thái và người Hỏa giáo, mỗi nhóm sẽ có một đại diện. Tương tự như Tổng thống, tất cả nghị sĩ được lựa chọn thông qua các cuộc tổng tuyển cử với nhiệm kỳ 4 năm. Quốc hội Iran được trao một số vai trò và quyền hạn quan trọng, bao gồm quyền thông qua luật, phê duyệt ngân sách quốc gia và phê chuẩn các thỏa thuận quốc tế. Các nghị sĩ có thể đề xuất dự luật liên quan đến các vấn đề về kinh tế, xã hội, chính sách đối ngoại và các vấn đề pháp lý. Quốc hội Iran cũng đóng vai trò quan trọng trong việc giám sát các hoạt động và chính sách của chính phủ. Họ cũng có quyền buộc các bộ trưởng và tổng thống phải chịu trách nhiệm thông qua cuộc chất vấn và điều tra. Tổng thống và Quốc hội Iran có quyền lực đáng kể, nhưng quyền ra quyết định cuối cùng lại thuộc về lãnh tụ tối cao và Hội đồng giám hộ. Đây là một cơ quan gồm 12 thành viên, có quyền giám sát các cuộc bầu cử và lựa chọn ứng cử viên, cũng như phủ quyết các dự luật của Quốc hội. Có thể thấy, hệ thống chính trị ở Iran đảm bảo duy trì các giá trị Hồi giáo và định hướng chung cho các chính sách của đất nước. Đúng như tên gọi chính thức của nước này là Cộng hòa Hồi giáo Iran. Quyền lực của Tổng thống Iran lớn đến đâu? Trong chính trường Iran tồn tại hai lực lượng chính trị là phe bảo thủ và phe cải cách. Phe bảo thủ là những người theo chủ nghĩa chính thống hoặc theo chủ nghĩa cứng rắn, ủng hộ việc bảo tồn các nguyên tắc Hồi giáo và cơ sở giáo sĩ, đồng thời ủng hộ một Iran mạnh mẽ và độc lập trên trường quốc tế. Trong khi những người theo phe cải cách muốn thúc đẩy cải tổ xã hội trong khuôn khổ của Cộng hòa Hồi giáo, họ ủng hộ các quyền tự do dân sự lớn hơn, cởi mở chính trị và chính sách đối ngoại gắn kết hơn với cộng đồng quốc tế. Thực tế thì từ năm 1979 đến nay, phe bảo thủ luôn là bên chiếm ưu thế với việc lãnh đạo tối cao là một giáo sĩ Hồi giáo. Nhưng phe cải cách cũng đã nhiều lần giành được ghế tổng thống, vốn là vị trí cao thứ hai ở Iran. Người đầu tiên đảm nhiệm chức vị này vào năm 1980 là một nhà cải cách mang tên Abu Hassan Banissa. Do chống lại các giáo sĩ cầm quyền, ông bị luận tội chỉ sau 16 tháng nhậm chức. Tuy nhiên, Tổng thống đã may mắn trốn thoát và sang Pháp sinh sống. Sau đó, Mohammad Ali Raza, một thành viên của phe bảo thủ, đã giành được ghế Tổng thống, nhưng ông đã thiệt mạng trong một vụ đánh bom vào ngày 30 tháng 8 năm 1981, khiến 8 người chết và 23 người bị thương. Hung thủ là Masoud Kashmiri, một thành viên của tổ chức Mojahedin Nhân dân Iran. Bên cạnh thù trong
chính quyền Hồi giáo còn phải đối phó với thù ngoài khi mà Iraq đã xâm lược Iran từ tháng 8 năm 1980. Để ổn định tình hình, lãnh tụ tối cao Ruhollah Khomeini đã cử người thân tín của mình là Ali Khamenei trở thành tổng thống thứ 3 của đất nước. Tới năm 1988, chiến tranh Iran-Iraq kết thúc với hậu quả nặng nề dành cho cả hai nước tham chiến. Một năm sau thì đại giáo chủ Ruhollah Khomeini qua đời và tổng thống Ali Khamenei trở thành lãnh tụ tối cao. Từ đây thì các cuộc bầu cử dân chủ được thực hiện và người đầu tiên đắc cử tổng thống là Akbar Hashemi Rafsanjani. Ông là một người bảo thủ nhưng thực dụng, ủng hộ quan điểm thị trường tự do tư bản chủ nghĩa trong nước, ủng hộ việc tư nhân hóa các ngành công nghiệp nhà nước, giữ quan điểm ôn hòa trên trường quốc tế, cũng như tìm cách tránh xung đột với Mỹ và phương Tây. Tới năm 1997, tổng thống mới là Mohammad Khatami. Trong hai nhiệm kỳ của mình, ông ủng hộ quyền tự do ngôn luận, lòng khoan dung và xã hội dân sự, đồng thời duy trì quan hệ ngoại giao mang tính xây dựng với các quốc gia khác, bao gồm cả các quốc gia ở châu Á và Liên minh châu Âu. Cùng với đó là thi hành một chính sách kinh tế nhằm hỗ trợ thị trường tự do và thu hút vốn đầu tư nước ngoài. Tới năm 2005, thị trưởng Tehran là Mahmoud Ahmadinejad đắc cử tổng thống với sự hỗ trợ nhiệt tình từ các giáo sĩ Hồi giáo. Ông là một người lính từng tham gia vào chiến tranh với Iraq và là một cựu thành viên của vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran. Tổng thống Ahmadinejad quyết định tăng chi tiêu ngân sách thêm 25%, đồng thời ủng hộ trợ cấp lương thực và xăng dầu. Ông cũng thành lập quỹ từ bi của Reza trị giá 1,3 tỷ đô để giúp những người trẻ tuổi có việc làm, đủ khả năng kết hôn và mua nhà riêng. Ông cũng khuyến khích sinh đẻ và cho rằng dân số của Iran có thể tăng từ 70 triệu người đạt mức 120 triệu người. Tổng thống Ahmadinejad còn muốn giảm số sinh viên nữ ở quốc gia này. Cụ thể, từ tháng 9 năm 2012, có hơn 30 trường đại học tại Iran đưa ra quy định mới để cấm sinh viên nữ tham gia 80 khóa học khác nhau, trong đó có các ngành nghề liên quan tới kỹ thuật, khoa học máy tính, ngôn ngữ Anh, kinh doanh, khảo cổ học và vật lý hạt nhân. Cũng trong nhiệm kỳ của ông Ahmadinejad, quan hệ giữa Iran với Mỹ và Israel ngày càng trở nên căng thẳng. Là một người theo đường lối chính trị bảo thủ, ông đã kêu gọi hủy diệt Israel và phủ nhận cuộc diệt chủng người Do Thái của phát xít Đức. Cũng trong thời gian này, Iran đẩy mạnh phát triển vũ khí hạt nhân và tên lửa tầm xa, từ đó làm cho quan hệ với phương Tây ngày càng xấu đi. Do trợ cấp quá nhiều và giá dầu mỏ giảm, nền kinh tế của quốc gia Hồi giáo gặp rất nhiều khó khăn và có mức thâm hụt ngân sách cao nhất kể từ cuộc cách mạng năm 1979. Vì vậy mà trong cuộc bầu cử năm 2013, phe cải cách giành chiến thắng với người nắm giữ chức vị tổng thống là Hassan Rouhani. Ông vận động tranh cử với những lời hứa khôi phục nền kinh tế, cải thiện mối quan hệ rạn nứt với các quốc gia phương Tây và chuẩn bị một hiến chương dân quyền nếu đắc cử. Và thực tế, ông đã cố gắng thực hiện những lời hứa của mình. Về đối nội, Tổng thống Hassan Rouhani khuyến khích tự do cá nhân, tự do tiếp cận thông tin và cải thiện quyền của phụ nữ bằng cách bổ nhiệm nữ phát ngôn viên Bộ Ngoại giao. Về đối ngoại, ông cố gắng giảm mức độ căng thẳng với phương Tây và tiến hành đàm phán giảm chương trình hạt nhân. Tới ngày 14 tháng 7 năm 2015, Iran ký kết kế hoạch hành động toàn diện chung cùng với Mỹ, Anh, Pháp, Nga, Trung Quốc, Đức và Liên minh châu Âu. Cụ thể thì nước này chỉ được phép làm dầu uranium có độ tinh khiết đến 3,67%, duy trì một kho dự trữ 300 kg uranium và chỉ được phép sử dụng các máy ly tâm IR-1 rất cơ bản, máy quay khí uranium ở tốc độ cao cho mục đích làm dầu. Đổi lại thì các lệnh trừng phạt đối với nước Cộng hòa Hồi giáo cũng bị dỡ bỏ. Ngay sau đó thì GDP của Iran tăng trưởng 8,8% trong năm 2016. Tuy nhiên đến năm 2018, dưới thời Tổng thống Donald Trump, Mỹ quyết định rút khỏi thỏa thuận hạt nhân và tái áp đặt các biện pháp trừng phạt đơn phương đối với Iran. Đây là một đòn giáng mạnh vào nền kinh tế của xứ sở Ba Tư khi GDP trong hai năm 2018 và 2019 đều đạt con số âm. Đồng thời giới lãnh đạo của nước này ngày càng có xu hướng bảo thủ hơn. Kết quả là luật gia Hồi giáo Ibrahim Raisi đắc cử tổng thống vào năm 2021. Trước đó, Hội đồng Giám hộ, một cơ quan quyết định ai có thể ra tranh cử, đã hủy bỏ quyền ứng cử của 32 người theo chủ nghĩa cải cách và ôn hòa. Do vậy, chỉ có 49% cử tri đi bỏ phiếu. Đây là con số thấp nhất trong lịch sử Iran, trong khi số phiếu trống không hợp lệ và bị mất cũng lên tới con số 13%. Nhờ vậy mà ông Ibrahim Raisi giành chiến thắng tuyệt đối với 72% phiếu bầu. Trải nghiệm tóc nam hoàn toàn mới, xóa tan mệt mỏi công việc tại 30 size. Combo cắt gội 10 bước đồng giá cả tuần chỉ 120k. Dịch vụ đẳng cấp, công nghệ đỉnh cao. Combo cắt gội 10 bước chỉ 120k.
Nhiệm kỳ đầy biến động của Tổng thống Ebrahim Raisi. Vào tháng 3 năm 2021, ông Ebrahim Raisi chính thức trở thành Tổng thống Iran. Để giải quyết được các vấn đề trong nước, ông đã nỗ lực duy trì mối quan hệ tốt đẹp với tất cả các nhánh của chính phủ, quân đội và lập pháp, cũng như lãnh đạo hệ thống thần quyền. Về đối nội, Tổng thống Ebrahim Raisi là một người bảo thủ, vì vậy ông đã siết chặt luật pháp Hồi giáo, đặc biệt là hạn chế quyền của phụ nữ. Ông ra lệnh bắt buộc phụ nữ phải đeo khăn trùm đầu và mặc trang phục Hồi giáo. Cách tiếp cận mạnh tay này đã dẫn đến cái chết thương tâm của Mahsa Amini. Cô gái 22 tuổi này bị cảnh sát đạo đức Iran giam giữ và giết chết vào ngày 16 tháng 9 năm 2022 sau khi bị cáo buộc không đội khăn trùm đầu đúng cách ở nơi công cộng. Vụ việc đã gây ra làn sóng biểu tình trên toàn quốc, sau đó là hàng loạt các cuộc bạo loạn khiến 551 người thiệt mạng, 898 người bị thương và 19.262 người bị bắt giữ. Từ năm 2022, chính phủ của ông Raisi còn đi xa hơn khi có tới hàng trăm nữ sinh bị đầu độc trên 10 thành phố tại Iran. Và tính đến tháng 3 năm 2023, số nạn nhân lên tới hơn 900 người. Các nạn nhân khi nhập viện đều có cùng một triệu chứng là khó thở, tim đập nhanh, buồn nôn và tê bì chân tay. Trong một buổi họp báo, Thứ trưởng Bộ Y tế là Jounep Bahani đã đưa ra xác nhận chính thức rằng sau vụ đầu độc một số học sinh tại các trường học ở Qom, chúng tôi xác nhận có một số cá nhân muốn đóng cửa tất cả trường học, đặc biệt là trường nữ sinh. Trong khi nền kinh tế của Iran cũng gặp nhiều khó khăn do lệnh cấm vận của phương Tây kéo dài, tác động của đại dịch Covid-19 và các chính sách không phù hợp. Lạm phát trong năm 2022 lên tới 45,8%, sau đó có sự giảm nhẹ vào năm 2023 với 41,5%. Vì vậy mà đồng Ria của Iran đạt mức thấp kỷ lục, mất ít nhất 55% giá trị trong 3 năm qua. Điều này khiến cho đời sống người dân gặp nhiều khó khăn, với tỷ lệ thất nghiệp lên đến 9% và chi phí sinh hoạt ngày càng tăng cao. Về đối ngoại, Tổng thống Ebrahim Raisi ưu tiên cải thiện quan hệ với các nước láng giềng trong khu vực, cũng như Trung Quốc và Nga. Phần lớn dầu mỏ của xứ Ba Tư được xuất khẩu sang Trung Quốc. Trong khoảng thời gian từ tháng 1 đến tháng 7 năm 2023, trung bình mỗi ngày có 917.000 thùng dầu được chuyển đến đất nước tỷ dân. Iran cũng tích cực hỗ trợ Nga trong cuộc chiến chống lại Ukraine bằng việc xuất khẩu máy bay không người lái cảm tử Shahed và đạn pháo. Bên cạnh đó, ông Ebrahim Raisi còn có quan điểm cứng rắn với Mỹ và Israel khi đẩy mạnh xây dựng trục kháng chiến và ra sức tài trợ cho các nhóm chiến binh Hồi giáo trong khu vực. Quan hệ giữa Iran và Israel nóng lên vào ngày 1 tháng 4 năm 2024 khi nhà nước Do Thái triển khai 2 tiêm kích tàng hình F-35 phá hủy hoàn toàn tòa nhà lãnh sự quán của Iran ở thủ đô Damascus và giết chết 7 thành viên của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo. Đến ngày 14 tháng 4, đất nước Hồi giáo tung đòn đáp trả khi sử dụng 185 máy bay không người lái, 110 tên lửa đất đối đất và 36 tên lửa hành trình nhắm vào Israel. Sau đó 5 ngày, nhà nước Do Thái trả đũa với vụ tấn công vào căn cứ không quân Sekhan gần thành phố Isfahan. Mặc dù hiện nay hai bên bắt đầu xuống nước, nhưng quan hệ giữa Iran với Mỹ và Israel vẫn rất căng thẳng. Do đó, việc Tổng thống Ebrahim Raisi gặp tai nạn khiến cho nhiều người nghi ngờ ông bị ám sát. Vụ tai nạn máy bay thảm khốc. Vào ngày 19 tháng 5 năm 2024, Tổng thống Iran cùng với Tổng thống Azerbaijan tham dự lễ khánh thành đập Ziz Galaxy. Đây là một dự án chung giữa hai nước trên con sông Aras ở biên giới. Sau đó, ông Ebrahim Raisi và đoàn tùy tùng di chuyển tới Tabriz, thủ phủ của tỉnh Đông Azerbaijan bằng 3 chiếc máy bay trực thăng Bell 212. Thế nhưng trên đường đi, một chiếc đã bị tai nạn khiến cho 8 người chết. Đó là Tổng thống Iran Ebrahim Raisi, Ngoại trưởng Amirab Dollahian, giáo sĩ Mohammed Ali Ane Hassem, Thống đốc tỉnh Đông Azerbaijan Malek Ramati, chỉ huy đội an ninh của Tổng thống và 3 thành viên phi hành đoàn. Sương mù dày đặc đã cản trở hoạt động tìm kiếm và cứu hộ suốt nhiều giờ trước khi địa điểm máy bay rơi được tìm thấy. Thậm chí Iran phải kêu gọi sự hỗ trợ từ vệ tinh của các nước thuộc Liên minh châu Âu để giúp xác định vị trí chiếc trực thăng. Sau vụ tai nạn, nhiều quan chức của nước Hồi giáo đã đổ lỗi cho đất nước cờ hoa như cựu Ngoại trưởng Javad Zarif đã phát biểu trên kênh truyền hình quốc gia. Một trong những nguyên nhân gây ra vụ tai nạn đáng tiếc này là vì Mỹ, quốc gia đã áp đặt quy định cấm bán máy bay và phụ tùng máy bay cho Iran. Vị cựu ngoại trưởng này còn đe dọa, tội ác của Mỹ sẽ được khắc ghi vào tâm trí của người dân và lịch sử Iran. Chiếc trực thăng Bell 212 chở ông Ebrahim Raisi được cho là đã có tuổi đời hàng chục năm. Các biện pháp trừng phạt của phương Tây đối với Iran kể từ cuộc cách mạng năm 1979 và sau đó là về chương trình hạt nhân đã khiến nước này gặp khó khăn trong việc có được các phụ tùng thay thế hoặc mua máy bay mới. Nhưng vào ngày 20 tháng 5,
hãng thông tấn nhà nước Iran đăng tải thông tin mô tả vụ rơi trực thăng khiến tổng thống và ngoại trưởng thiệt mạng là do trục trặc kỹ thuật. Đồng thời, hãng thông tấn cũng tiết lộ trực thăng Bell 212 do Iran mua từ nước ngoài vào đầu những năm 2000, chứ không phải là các mẫu máy bay đã có ở Iran từ những năm 1970. Cùng ngày, hãng tin Reuters dẫn lời một quan chức Israel cho biết nước này không liên quan đến vụ rơi trực thăng. Đây là một động thái khác thường vì Israel hiếm khi bình luận chính thức về các hoạt động ngoài nước, kể cả những diễn biến gần đây ở Liban, Syria hay Iran. Sau đó, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Iran cũng đã công bố báo cáo đầu tiên về vụ tai nạn. Theo đó, gần 1 phút rưỡi trước khi xảy ra sự việc, phi công trên chiếc máy bay gặp nạn đã liên lạc với 2 chiếc trực thăng còn lại. Không có dấu vết của đạn bắn hay những thứ tương tự được phát hiện trên xác của chiếc máy bay bị rơi. Như vậy, đây thực sự là một vụ tai nạn, chứ không phải là một âm mưu ám sát. Thế nên không có lý do gì để xứ Ba Tư phát động một cuộc chiến tranh. Nhưng vụ rơi trực thăng cũng khiến nước này mất đi một chính trị gia cứng rắn và trung thành với lãnh tụ tối cao Khamenei, cùng với đó là Ngoại trưởng Hossein Abdollahian. Hiện nay, Phó Tổng thống thứ nhất là Mohammad Mokber trở thành quyền Tổng thống trong lúc chờ bầu lãnh đạo mới, dự kiến diễn ra vào ngày 28 tháng 6 năm 2024. Nội các Iran cũng bổ nhiệm Ali Bagheri Kani, trước đây là nhà đàm phán hạt nhân hàng đầu đất nước, làm tân ngoại trưởng. Trong khi có nhiều người khóc thương cho vị Tổng thống thì cũng có không ít người Iran thể hiện rõ sự vui mừng. Họ đốt pháo hoa, nhảy múa, còn những người tham gia giao thông liên tục bấm còi để thể hiện tình đoàn kết với những người đang ăn mừng. Thực tế thì trong nhiệm kỳ của ông Ebrahim Raisi, nền kinh tế Iran đã suy thoái nặng nề. Và quan trọng hơn, ông còn tiến hành siết chặt luật pháp Hồi giáo, gây ra cuộc bạo động vào năm 2022 và khiến cho hơn 500 người chết. Chuyện gì sẽ xảy ra tiếp theo? Đứng đầu cơ cấu chính trị của Iran là lãnh tụ tối cao Ali Khamenei, năm nay đã 85 tuổi. Ông là người có tiếng nói cuối cùng về chính sách đối ngoại cũng như chương trình hạt nhân gây tranh cãi của quốc gia. Trong khi Tổng thống Ebrahim Raisi lại là đồng minh trung thành của lãnh tụ tối cao, thực thi các chính sách của đại giáo chủ và mở rộng vai trò của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo trong cả lĩnh vực chính trị và kinh tế. Vì vậy, ông Ebrahim Raisi được coi là người kế vị tiềm năng chức vị lãnh tụ tối cao. Tuy nhiên, với việc Tổng thống gặp tai nạn, người có khả năng nắm giữ chức vụ cao nhất trong tương lai đó là ông Mojtaba Khamenei, con trai của lãnh tụ tối cao Ali Khamenei. Đối với hầu hết người dân Iran, đây là một nhân vật bí ẩn khi ông không giữ vị trí nào trong chính quyền nhà nước, hiếm khi xuất hiện trước công chúng và cũng không phát biểu công khai. Nhưng nhờ có mối quan hệ kéo dài hàng thập kỷ với các nhân vật chủ chốt trong cơ quan tình báo và an ninh, Mojtaba Khamenei thực sự là một nhân vật quyền lực trong bóng tối. Tuy nhiên, nếu lãnh tụ tối cao của Iran để con trai kế nhiệm mình thì sẽ đi ngược lại quan điểm của cố lãnh đạo Ruhollah Khomeini, người từng cho rằng cha truyền con nối sẽ không khác gì chế độ quân chủ mà ông góp phần lật đổ trong cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979. Như vậy, việc ông Ebrahim Raisi mất đi có thể ảnh hưởng lớn đến việc kế nhiệm vị trí lãnh tụ tối cao, người đứng đầu nhà nước Iran. Nhưng đó là câu chuyện trong tương lai, còn ở thời điểm hiện tại, vấn đề chính trị cấp bách nhất lúc này là tổ chức cuộc bỏ phiếu bầu Tổng thống tiếp theo vào ngày 28 tháng 6 năm 2024. Ứng cử viên thứ nhất đó là ông Mohammad Mokber, người đang tạm thời đảm nhận chức vụ Tổng thống. Ông có ảnh hưởng sâu sắc trong lĩnh vực chính trị và kinh tế của Iran, cũng như giữ mối quan hệ chặt chẽ với lãnh đạo tối cao Ali Khamenei. Trước khi được bổ nhiệm làm Phó Tổng thống thứ nhất vào năm 2021, ông Mokber đã có 14 năm làm giám đốc Setat, một tập đoàn kinh tế hùng mạnh chủ yếu tập trung vào các lĩnh vực từ thiện. Ứng cử viên thứ hai đó là ông Mohammad Bagher Ghalibaf. Đây là Chủ tịch Quốc hội Iran từ năm 2020 đến nay. Trước đấy, ông từng đảm nhiệm chức vị thị trưởng Tehran, cảnh sát trưởng Iran và chỉ huy lực lượng không quân của vệ binh cách mạng Hồi giáo. Ông Ghalibaf từng 3 lần đăng ký tranh cử tổng thống vào các năm 2009, 2013 và 2017. Ứng cử viên thứ ba là ông Ali Larijani. Ông từng là một chỉ huy của lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo và nổi bật là một chính trị gia bảo thủ. Thế nhưng bất ngờ là sau đó ông đã liên minh với tổng thống thuộc phe cải cách là Hassan Rouhani. Ông đảm nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội Iran trong giai đoạn từ năm 2008 đến năm 2020. Ứng cử viên thứ tư là ông Mohammad Javad Zarif. Được đào tạo ở Mỹ, ông thông thạo tiếng Anh và từng giữ chức Ngoại trưởng Iran từ năm 2013 đến năm 2021. Đây là quãng thời gian đánh dấu mối quan hệ đặc biệt với phương Tây. Ông Zarif chính là người dẫn đầu nhóm đàm phán của Iran trong thỏa thuận hạt nhân năm 2015.
Ứng cử viên thứ 5 là ông Sanit Jalili, người từng đảm nhiệm nhiều vai trò khác nhau. Ông cũng từng phục vụ trong chiến tranh Iraq-Iran với tư cách là thành viên của lực lượng tình nguyện Baesi. Ông Jalili cũng từng là trưởng đoàn đàm phán hạt nhân của Iran từ năm 2007 đến năm 2013, nổi tiếng với quan điểm cứng rắn. Có thể thấy, giới giáo sĩ và lãnh đạo tối cao Ali Khamenei sẽ muốn có một tổng thống tương tự như ông Ibrahim Raisi, một người có đường lối cứng rắn và mất lòng tin vào Mỹ cũng như Israel. Trong khi phe cải cách rất khó chen chân vào cuộc bầu cử vào tháng 6 tới, do họ có thể bị hội đồng giám định ngăn chặn, tương tự như cuộc bầu cử vào năm 2021. Như vậy có khả năng xứ Ba Tư sẽ xuất hiện một cuộc tranh giành quyền lực đối với chức vụ tổng thống, đặc biệt là giữa những chính trị gia có tư tưởng bảo thủ. Trong khi lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo cũng có thể tận dụng biến động này để tăng cường sức mạnh của mình, với 2 trong số 5 ứng cử viên tổng thống từng là thành viên của lực lượng này. Có thể thấy, bất kể người thay thế tổng thống Ibrahim Raisi là ai thì chiến lược mà ông theo đuổi khó có thể thay đổi, vì nó đã được củng cố trong giới lãnh đạo chính trị và giáo sĩ cấp cao của Iran, tức là nước này vẫn sẽ tiếp tục đối đầu với Mỹ và Israel cũng như tăng cường ảnh hưởng ở Trung Đông. Và trên đây là thông tin về hệ thống chính trị của Iran. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận dưới video này nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.